Thực sự để mà nói thì em rất hận bố mẹ chồng em và chồng em. Em biết là mình bị oan nhưng mà em không thể nói chuyện được. Em bị trầm cảm đến mức độ như thế. Em cũng theo dõi Facebook họ à? Bởi vì em muốn biết là họ còn tiếp tục lăng mạ em nữa không. Đó mới là cái thứ làm em khổ. Vâng, thưa quý vị, có một bạn thính giả đã tìm đến Nguyễn Hằng sau khi ly hôn. Cuộc hôn nhân chóng vánh của bạn đúng nghĩa là chỉ vỏn vẹn 6 tháng và những dấu vết còn lại vẫn in hằn lên nét mặt và ánh mắt của bạn. Không dễ dàng gì cho một cô gái trẻ bước vào và bước ra khỏi cuộc hôn nhân của mình trong hoang mang và hoảng loạn. Hãy cùng kết nối bạn thính giả ngày hôm nay với chuyên gia tâm lý Trần Kim Thành nhé. Thực ra thì cái câu chuyện này của em cũng muốn nó khép lại. Thế nhưng mà nó thực sự là cũng là một cái biến cố cũng khá là lớn trong cuộc đời của em. Mặc dù năm nay thì em cũng 26 tuổi. Em lập gia đình cách đây 2 năm, năm 2022. Em đi học ở Úc về ạ. Sau đó là cũng được giới thiệu quen một người. Thì bọn em cũng quen nhau và cũng có tìm hiểu nhau, cũng có dành tình cảm cho nhau. Được hơn 1 năm thì bọn em đi đến kết hôn là đầu năm 2022. Nhưng mà mọi chuyện là nó cũng nhanh quá. Tức là em cũng chỉ sống ở trong cuộc hôn nhân này có vài tháng thôi thì bọn em đã quyết định là ly thân. Và cũng cho đến nay thì em cũng đã quyết định là sẽ không tiếp tục cuộc hôn nhân này nữa. Và bọn em đã ra tòa. Thì phải nói thực là 3 năm qua em cũng đã trải qua rất nhiều là những khó khăn trong cuộc sống. Mà em nghĩ là em cũng không nghĩ là một người mà có ăn có học, được bố mẹ cho ăn cho học, đến từ một cái gia đình cũng là đàng hoàng tử tế mà lại gặp phải những chuyện như thế. Cụ thể thì em và chồng em là không hợp nhau. Thế nhưng mà câu chuyện nó cũng không đơn giản là em và chồng em không hợp nhau. Cái cú sốc lớn nhất ấy ạ là em xung đột với cả bố mẹ chồng. Trước khi em lấy chồng ấy, em luôn luôn nghĩ là bố mẹ chồng hay bố mẹ đẻ thì em luôn coi là như nhau hết. Em không bao giờ bảo là nghĩ rằng là vì bố mẹ đẻ mình mà mình coi trọng hơn, hay bố mẹ chồng thì mình ít coi trọng hơn. Thế nhưng mà em cũng không biết tại làm sao mà em và bố mẹ chồng em kiểu như là cũng không hợp, tức là có thể là không phù hợp với gia cảnh. Bởi vì em thì xuất thân từ một gia đình bố mẹ đều là công viên chức nhà nước, còn bố mẹ chồng em thì lại là dân kiểu như là buôn bán, kinh doanh. Em nói thật với chị là thực sự để mà nói thì em rất hận bố mẹ chồng em và chồng em. Khi mà bọn em ở với nhau được đúng 6 tháng thì bọn em ly thân đấy. Lúc em đi về nhà mẹ đẻ em rồi, tức là khi mà em ly thân em về nhà mẹ đẻ em ở thì em mới biết là em đã có bầu được hơn 1 tháng. Thế nhưng mà sau đấy thì cũng vì là hai bên thông gia cũng đã rất là căng thẳng. Thế nên là suốt cả thời gian từ lúc em mang bầu cho đến tận ngày em đẻ là 8 tháng, gia đình nhà họ đi đặt điều này, nói xấu về em, nói những cái điều nó không đúng về em, muốn là vùi dập và chà đạp em ấy. Bởi vì em biết là họ muốn giấu đi những cái sai và những cái không tốt của họ. Họ cũng có những cái rất là ác tâm. Tức là họ là người buôn bán cho nên họ, nói thật là tính họ không phải là người hiền lành. Mẹ đẻ của em ấy thì lại là một người sống rất hiền lành và biết điều. Nên em đã sống ở trong cái môi trường đấy và em cứ nghĩ là ai cũng sẽ như thế. Nhưng hóa ra là khi em ra đời rồi em mới thấy là không phải ai cũng như bố mẹ mình. Họ rất là chao chát, đáo để. Biết là em có bầu rồi vẫn không để cho em yên, mà khiến cho em tiều tụy, nghĩ ngợi này, suy nhược rất là nhiều. Và trong cái quá trình mà em mang bầu đấy, gia đình nhà họ không hề hỏi thăm hay là sang thăm em dù lấy một lần, mặc dù biết là em đã mang trong người giọt máu của gia đình nhà họ. Khiến cho là suốt thời gian em mang bầu em bị trầm cảm. Em biết là mình bị oan nhưng mà em không thể nói chuyện được. Em bị trầm cảm đến mức độ như thế. Em thì em vẫn giấu giếm bệnh tật của mình. Em không muốn nói ra ngoài, bởi vì nếu mà em nói ra ngoài ấy, thứ nhất là sẽ khiến cho những người mà thương mình người ta buồn. Cái thứ hai nữa là em cũng không muốn những cái người mà người ta không tốt người ta lại cười sau lưng mình. Thế nên là em cũng giấu giếm. Cho chị hỏi là em biết là em trầm cảm lúc em mang bầu luôn rồi à? Dạ vâng, thực ra là em đã bị trầm cảm từ lúc em ở gia đình nhà họ rồi ạ. Em không nói cho chồng em biết, em cũng không để cho ai biết. Từ lúc em về nhà họ em cũng kiểu hơi có dấu hiệu của kiểu thần kinh ấy. Có nghĩa là bà mẹ chồng em, bà ấy nói ra những cái câu mà khiến em tổn thương. Em luôn luôn là tránh mặt. Cứ gặp bà ấy là em tránh mặt. Kể cả những công việc chung ở gia đình hay là những công việc ở trong họ hàng, em đều không tiếp xúc với bà mẹ chồng em cứ tránh mặt. Bởi vì em không muốn nghe những cái lời nói thóa mạ của bà ấy lăng mạ em nữa. Bà nói em là con nhà không được giáo dục dạy dỗ cho đàng hoàng tử tế đến nơi đến chốn. Ta lấy mày về làm con dâu chứ có phải là lấy mày về làm con mẹ đời đâu. Thế rồi bảo em là quốc phải có quốc pháp, gia phải có gia quy, nhà tôi là phải có tôn ti trật tự,
chứ không phải là chị về là chị kiểu vớ vẩn ABC đấy, rồi nói em là con được xuất phát từ một cái gia đình kiểu có nền tảng vững chắc cho nên là con sướng quá rồi, con kiểu như là còn suy nghĩ còn non nớt, rồi con kiểu ý là chê em là chưa hiểu biết gì về đời, không biết một cái gì, nó không làm được gì cho nhà tôi, thế rồi cứ dằn vặt em là chị đã làm được gì cho nhà tôi chưa, mặc dù mới cưới về được có 6 tháng mà cứ đi dằn vặt em là chị đã làm được gì cho nhà tôi chưa. Tức là nói với chồng em là bố mẹ biết hết về gia đình nhà nó đấy, và cứ hơi một tí thì lại lôi đạo hiếu ra để uy hiếp chồng em, lại bảo là con thương mẹ hay là con thương vợ con chọn mẹ hay là con chọn vợ. Chị hiểu những cái gì mà em nói ở đây, đó là em thực sự đầu tiên là cái sự hoàn toàn là bất ngờ, kinh ngạc khi bước vào một gia đình chồng nó hoàn toàn không những gì em có thể tưởng tượng, phải không? Đang sống một cái đời sống mà nó yên ổn với bố mẹ yêu thương mình, được học hành cũng được hiểu biết, mình nghĩ là mọi thứ trong cuộc sống nó khá là nó êm đẹp màu hồng, phải không? Nhưng khi vào đời sống gia đình thì nó hoàn toàn trái ngược với những gì mình từng biết, và nó không chỉ là khác biệt mà nó thậm chí là nó cay nghiệt nữa, phải dùng từ nó quá cay nghiệt, mà em còn dùng cái từ nó rất là mạnh, đó là họ có những hành xử rất là ác tâm với chính cái người thân sống trong gia đình, là đây là em, phải không? Đây nó là em á. Nó đã xuất phát từ cái sự khác biệt rất nhiều trong cái đời sống của hai bên gia đình, cái lối sống, cái hoàn cảnh sống như em nói, và có lẽ là khác biệt nhiều về cái tư duy, quan điểm, cái cách sống nữa. Ở đây họ cho rằng là như em nói đấy, nhà chồng là quan trọng, nhà vợ quan trọng, đúng không? Lấy về làm vợ, tức là làm hầu á, làm cái việc người ta nói sai bảo thì phải nghe. Họ muốn lấy con dâu về để, như các cụ ngày xưa nói là bà mua được mâm thì bà đâm cho thủng á. Cái câu nó rất là cay nghiệt, tức là có những người bố người mẹ chồng họ vẫn giữ cái quan điểm mà nó cực kỳ là cổ hủ. Nhưng bởi vì em lại không từng sống trong một cái bối cảnh như vậy, em lại còn được học ở nước ngoài nữa, cái việc chấp nhận cái điều đó với em vô cùng khó khăn. Giả dụ như con họ lấy một cái người phụ nữ khác em đi, một cái người vợ như là sinh trưởng trong cái đời sống giống như họ, ở trong cái bối cảnh làng quê, học cũng ít học thôi, rồi bố mẹ nói gì nghe đấy, thì nếu họ lấy vào cái gia đình đó thì chắc họ vẫn sống được, nhưng không phải sống được với đầy đủ cái nhân tính của con người tự do độc lập đâu em, hoặc là một con người hạnh phúc đâu, mà sống được với cái bối cảnh như vậy để mà họ tạm nhìn trong bên ngoài là yên ổn thôi, là họ sẽ nghe lời bố mẹ, bảo gì thì nghe đấy, nói gì thì làm đấy, thì có thể họ sẽ sống được trong cái bối cảnh đó, thì nó là có thể sống được thôi. Chị đang nói để em thấy được cái sự khác biệt quá lớn giữa hai thứ. Nó quá khác biệt giữa hai cái đối tượng đó, hai cái bối cảnh đó, làm cái đó nó cực kỳ trứng tai gai mắt ấy. Nên đôi khi cái sự xuất hiện của em làm cho họ đủ tức rồi, em chưa cần làm gì họ nhìn em họ đã tức rồi ấy. Em có bao giờ cảm thấy cái điều đó không? Dạ, với mẹ chồng em thì chắc chắn rồi ấy. Thực ra bà mẹ chồng em là một người cũng rất là to, béo và khỏe, cho nên là bà ấy kiểu nghĩ nhìn thấy em, bà ấy bảo là cảm giác như là không làm được cái việc gì, và bà ấy muốn là về là phải kiểu lăn vào làm cùng với gia đình đấy. Nhưng mà em thì em đi làm từ sáng đến tối, em làm vào lúc nào ạ? Hay ngoại trừ là thứ bảy chủ nhật. Thứ bảy chủ nhật em cũng phải có thời gian em về ngoại, em đi đây đi đó. Vâng, thì bà ấy luôn cảm thấy là em không làm được cái việc gì. Thì đấy, họ tức đây cũng là một cách nó vô cùng bản năng đó em, vì em khác họ quá, người ta thích mình vì mình giống người ta. Em có hiểu ý chị không? Nó rất là khó để chấp nhận nhau á. Tại sao tôi phải lăn lộn ra với công việc lo cho gia đình, trong khi nó thì đầy sướng thế kia, nó ăn mặc đẹp, nó đi làm giờ muộn, sáng sớm tinh mơ tôi phải dậy rồi, trong khi nó gà gáy chưa dậy, xong rồi dậy ăn sáng không chịu dậy. Họ sẽ nghĩ theo cái cách của họ, họ không nhìn là đến cơ quan thì em cũng sẽ có những cái vất vả của em chứ, cũng bạc đầu chứ phải không đâu ha. Em có phải làm việc như thế nào để em có thể người ta chấp nhận em làm việc để trả lương cho em chứ, phải không? Nhưng họ chỉ nhìn thấy là xét về giờ giấc là em đang sướng hơn họ nha, không phải thức khuya dậy sớm ha, không phải đầu tắt mặt tối, không phải làm động tay chân ha, bởi vì họ không nhìn được góc nhìn của em, nên họ rất là khó chịu, vì họ thấy em tự nhiên là được thiên vị hơn họ. Con trai họ yêu em được sướng hơn, mọi thứ em hơn, được học được hành hơn, họ khéo còn khổ hơn em rất nhiều. Trước đây chắc họ đã bị đè nén, bị áp bức rất nhiều bởi cái gia đình đó, thậm chí bởi mẹ chồng của họ ai biết đâu được, vì bố chồng của họ nữa ai biết đâu được. Em có hiểu ý chị không? Mình không biết ha, nhưng mà chắc chắn là trong bối cảnh gia đình như thế thì trước đó cái người mẹ chồng đấy cũng khốn khổ lắm chứ không phải không đâu. Bởi vì có hai kiểu người, một kiểu người là khi họ trải qua những cái khốn khổ đau đớn rồi á, họ sẽ rất là thương mình và thương những người khác, nên họ sẽ không muốn ai phải đau khổ như họ nữa.
họ sẽ làm mọi cách để những cái người sau họ không phải chịu những cái nỗi đau khổ đó. Em khi ví dụ đặt trong trường hợp rất nhiều bối cảnh xã hội, nhưng ngay trong bối cảnh xã hội gia đình đi, một cái người mẹ chồng mà đã từng đau khổ vì bị mẹ chồng mình đè nén áp bức hoặc chồng mình đối xử không tử tế, thì sau này có con dâu họ sẽ rất thương con dâu đó, họ hiểu cái người con dâu đó sẽ phải có những cái khó khăn ra sao, nên họ sẽ tạo những cái điều kiện để người con dâu đó đỡ phải khổ, đỡ vất vả, vì họ thương, họ không muốn ai phải khổ như họ đã từng trải qua. Nhưng cũng có một cái người nữa cũng trong cái trường hợp là phải trải qua những đau đớn khổ sở ấy, tao đã khổ, tao làm thằng khác khổ hơn tao. Thì cái vấn đề ở đây là mình không biết là một cái người rơi vào tình huống đó họ sẽ chọn cái giải pháp nào, mình chỉ biết khi cái kết quả nó ra thôi. Nhưng bởi vì bên trong là mình không biết cái gì thúc đẩy họ, bên trong có rất nhiều thứ thúc đẩy họ mà mình không nhìn thấy. Đó có thể là những cái trải nghiệm quá khứ của họ gây ra rất nhiều những cái tổn thương, mà họ lại rút những cái kinh nghiệm sai về những tổn thương đó. Tức là cái kinh nghiệm mà họ rút ra, bài học rút ra là những bài học và những niềm tin sai lệch, và những niềm tin sai lệch để tiếp tục đẩy họ đi theo cái hướng sai lệch. Hoặc nó có là những ở trong người chúng ta có hai cái nguồn lực, mà nếu em theo một cái đạo nào đó họ đều sẽ phân tích cho em thấy có hai cái nguồn lực ở trong nguồn lực sống cho con người, là một cái nguồn gọi là nguồn dữ, một cái nguồn là nguồn lành, đúng không? Hay là một cái thiện, một cái ác. Thế thì ở đâu có xung năng ác nhiều hơn thì họ sẽ biểu hiện ra những cái hành vi cùng xử lý vấn đề, nhưng họ sẽ xử lý vấn đề bằng hành vi ác. Ví dụ như là một đứa con nó chưa làm được những thứ mà đúng như mình ý mình ấy, thì cái người có xung năng ác họ sẽ chửi bới, đánh đập đứa con để nghe lời mình hơn, hay gọi là cái tính bạo lực trong họ nhiều hơn đó em. Nhất một người có xung năng mà hiền lành hoặc là nhân từ hoặc là tính lành nhiều hơn ấy, thì họ sẽ khuyên bảo, họ sẽ nói những lời nhẹ nhàng để khuyên nhủ con. Thì ở đây ở bên trong có rất nhiều thứ vô hình mình không nhìn thấy, hoặc là thuộc về tính cách của họ đi. Một người có tính hiền, một người có tính dữ. Em hay chị nói từ xung năng với tính là khác nhau nhé. Nhưng tính hiền, tính dữ là cũng là một trong những cái từ tính. Ví dụ em nói mẹ em là buôn bán kinh doanh thì họ phải tính toán rất nhiều, đôi khi họ mưu mô, đôi họ thứ kia thì họ sẽ có thể thiên về cái dữ nhiều hơn như em nói. Thế thì cùng là muốn giải quyết vấn đề nhưng họ chọn những cái giải pháp nó hơi bạo lực. Đó là họ nói những lời nó khó nghe, những lời thoá mạ để đạt được cái mong muốn của mình. Mục tiêu của họ là đạt được mong muốn của mình. Mong muốn của họ là muốn em nghe lời họ. Họ nghĩ rằng con dâu ngoan là con dâu nghe lời bố mẹ chồng, chứ họ không nghĩ rằng là thế bố mẹ chồng đúng hay sai. Bố mẹ chồng muốn như vậy có tốt hay không cho gia đình không? Mình muốn cái điều mình muốn có thực sự là cần thiết cho gia đình mình hay không, có thực sự tốt cho gia đình mình hay không thì họ chưa nghĩ. Bản thân mình đã đủ tốt chưa, họ cũng chưa thèm xem xét đâu. Nhưng cái mong muốn của họ ở đây là mong muốn con dâu phải nghe lời họ, bởi vì trong đầu họ cái khái niệm là lấy dâu về là để nghe lời mình nó mạnh quá. Em hiểu ý chị không nào? Thế nhưng ở đây thì rõ ràng là em không nghe lời họ, bởi vì em lại phân tích ra như thế nó không đúng nên em không nghe, đúng không? Hoặc là em thấy là những cái họ yêu cầu nó không phù hợp nên em không nghe, bởi vì em là người có tư duy phản biện và óc độc lập. Nhưng em cũng như họ nói một phần là em cũng có một sự non nớt về văn hóa, bởi vì em không nhìn nhận ra được là cái sự văn hóa của mỗi người khác nhau, nó dựa trên nhiều thứ khác nhau, và làm sao để mình có thể thích nghi được với những cái văn hóa khác nhau là một cái bài học mình phải học đấy. Mình vẫn giữ vững được cái giá trị của mình, cái nhân tính của mình, những cái đặc tính cá nhân của mình, nhưng mình vẫn có thể thích nghi vào một cái môi trường văn hóa mà mình chưa từng quen. Thì đấy là một cái trải nghiệm khó khăn mà mình cũng phải học thì mới làm được. Rồi em thì mới non nớt bắt đầu bước vào đời, tuổi còn trẻ mà đâu có nhiều đâu. Em như vậy là còn rất trẻ, chưa một tuổi đâu ha. Đây nên là em chưa biết những điều đó cũng đúng thôi. Thứ hai là những cái môi trường em trải qua nó khá thuần, nó rất là thuần, nó thuần về một thứ ấy. Thuần đây là nó không đa sắc, nó rất thuần về một thứ. Nên là em chưa từng được mở mang ra để nhìn thấy là cuộc sống này có rất nhiều cái khác nhau. Làm sao để những người khác nhau sống được với nhau mới là câu hỏi quan trọng nhất, chứ không phải để loại trừ nhau. Loại trừ nhau thì quá dễ, cũng không có gì, đúng không? Chiến tranh thôi, bùng nổ, đúng không? Cuối cùng vẫn là mình làm sao để sống được với nhau một cách hòa bình và không làm cho người khác phải đau đớn hoặc làm cho mình phải đau đớn, và cũng không bắt người khác phải thay đổi, khiến họ đánh mất đi cái đặc tính cá nhân của họ hoặc là văn hóa của họ, nhưng mà vẫn có thể thích ứng những cái nền văn hóa với nhau hoặc là cái thế giới riêng của hai người với nhau, thì là một điều không phải dễ với một cô gái trẻ. Nên là em có chưa làm được một chuyện bình thường, bởi vì chính bố mẹ chồng em rất là nhiều tuổi nhưng họ cũng chưa làm được điều đó. Họ không chấp nhận được một cái người khác họ, mà em thì khác hẳn gia đình họ rồi, đúng không? 3 người trong họ là giống nhau rồi, em một mình em khác thôi, và họ đang không chấp nhận được sự khác biệt đó đấy em. Và khi họ thấy khác biệt thì họ cố gắng biến đổi em giống như họ, được không nào? Tức là từ ngày mà khi mà em rời khỏi nhà họ ấy, thì họ đăng rất là nhiều những cái ảnh gọi là đi du lịch, ăn ngon mặc đẹp đại để thế, để muốn thể hiện chứng minh là dù nhà tao đuổi được mày đi nhưng nhà tao vẫn rất là hạnh phúc, làm ăn buôn bán giàu có, phát đạt, và kiểu ý là mày là một cái đen đủi và tao đuổi được mày đi là một cái sự may mắn đối với gia đình nhà tao, và cứ thể hiện như thế trên khắp mặt trận Facebook, Zalo. Em cũng theo dõi Facebook họ à? Dạ đương nhiên là có chứ ạ. Bởi vì em muốn biết là họ còn tiếp tục lăng mạ em nữa không. Đó mới là cái thứ làm em khổ.
Em cảm thấy là tại sao lại nói em là không có đức, không có tâm, không có tình, không có hiếu. Thực sự đấy là một câu lăng mạ rất là nặng nề, khiến em thực sự là trong suốt 8 tháng em mang bầu mà em khóc mỗi ngày chị ạ. Thế bây giờ em làm cái cây nhưng em không biết cây hoa lan hay là cây cỏ dại, nhưng em muốn em là cây hoa lan, và khi họ đi qua em, họ nhìn thấy em, họ bảo em là cây cỏ dại, thì lúc đấy em sẽ làm gì? Em có tranh cãi với họ là tôi là hoa lan không? Đặt trường hợp em là cái cây đó, em không biết em là hoa lan hay cỏ dại, nhưng em nghĩ em là cây hoa lan đi, nhưng em không chắc chắn là mình là cây hoa lan, nhưng em muốn là cây hoa lan, và họ nói em là cây cỏ dại, thì họ nói em là cây cỏ dại, thì em có tranh cãi với họ tôi là hoa lan chứ không? Em có muốn dán cái nhãn hoa lan vào đấy cho họ biết đây là hoa lan không? Không cần ạ. Thế cái việc của em phải chứng minh với người đời làm cái gì? Quan trọng nhất là em phải biết em là ai. Cái việc mình còn cãi nhau với họ, chứng minh với họ là bởi vì thực ra mình chưa biết mình là ai rõ ràng, mình chưa tin vào bản thân mình đánh mất thời gian của mình vào những cái việc vô bổ. Bởi vì họ nói cây này là cây thông, hay là cây lan, hay cây này là cây cỏ dại, chả có giá trị gì với cái cây đó. Bởi vì nó sinh ra là cây gì thì nó là cây đó. Người ta dán cây, thậm chí không chỉ nói là dán cái nhãn lên cái cây đó, họ vẽ một cái tờ giấy lên cái cây đó, đây là cây cỏ dại, thì người đi qua đường họ nhìn thấy đây là cây thông mà ghi là cây cỏ dại thì họ chỉ cười chứ chưa làm gì. Họ từng trò đùa của trẻ con ấy mà em có hiểu không nào? Họ cũng chẳng có gì, còn ai không biết họ đã không biết rồi. Và đây là một cái cơ hội để em vun bồi phát triển giá trị tốt đẹp. Nếu em thấy trong em có những giá trị tốt đẹp thì đây, những cái nghịch cảnh này là cơ hội để những cái giá trị đó phát triển. Tôi không thể nói tôi thương người khác khi mà người khác vừa làm tôi không vừa ý là tôi nổi giận đùng đùng. Tôi làm những cái việc để mà hủy hoại họ, tổn thương họ, phá hủy họ, thậm chí là trừng phạt họ. Tình thương làm gì có ở đó. Nhưng họ nói xấu tôi, họ thoá mạ tôi, thậm chí họ có ác tâm với tôi vẫn thương họ, thì lúc đấy mới là tình thương đích thực. Thì lúc đấy tình thương trong mình nó đã phát triển thành một tình thương phổ quát với con người nói chung. Không phải là vì chịu đựng mà phải thương, mà bởi vì tôi biết con người cũng có những cái yếu đuối, cũng có những cái tội lỗi, những cái khiếm khuyết, nhưng trong họ cũng có những cái phẩm chất của một con người, và họ cũng đang trên hành trình cố gắng vươn lên một con người. Và mình hiểu những cái hiểu nhầm trong đời sống là rất nhiều, bởi vì thiếu sự hiểu biết vô minh đó em rất may vì em đã rút ra được sớm, em sẽ không phải chịu khổ thêm. Nhưng vấn đề là cái khổ trong em nó chưa được giải quyết thì nó lại sinh ra những hạt, những cái tiếp tục nghiệp đủ như vậy, tiếp tục những cái khổ khác nữa, nó cứ trói buộc trong cái khổ đó thì không nên như vậy, được không nào? Vậy chị muốn em phải xử lý hết, ít nhất là nó ảnh hưởng đến sức khỏe tinh thần của em đang trầm cảm, nên không nên để nó tiếp tục như vậy nhá. Đó, bây giờ mình phải thực sự sống hạnh phúc, mình ai chung sống, đấy là cái câu trả lời tuyệt vời nhất cho những người muốn mình khổ, không cần phải đi thanh minh gì với ai. Chắc là em cũng như chị nói là cũng sẽ mất một thời gian để mình có thể là hoàn toàn rũ bỏ được hết cái quá khứ đấy. Em sẽ cố gắng làm theo những cái mà chị đã khuyên, sẽ cố gắng là trong thời gian ngắn để khép lại được những cái đau thương đấy. Kết thúc cuộc trò chuyện này thì bạn thính giả của chúng mình có lẽ phải tham gia thêm một vài buổi trị liệu tâm lý